Rồi, mình sẽ hát mẫu một lần. Chỉ là nỗi nhớ mãi đứng sau cuộc tình đã lỡ, chỉ là cơn mơ cũng theo cả một đời thương nhớ, chỉ là nỗi đau thổn thức, chỉ là nhối thêm một chút, chỉ là nước mắt cứ rưng rưng. Rồi, khi mình hát bài hát này thì các bạn để ý là vẫn áp dụng cái kỹ thuật hồi nãy mình đưa, mình có hướng dẫn là đưa hơi thẳng lên trên môi luôn. Hu hi hơ, và mình sẽ hu hi hơ một lần nha. Âm thanh được đưa lên trên mặt, bám vào trong cái mặt của mình không? Rồi bây giờ mình cùng nhau mình hát bài hát này với từng chữ âm thanh bám trên mặt nha. Chỉ là nỗi nhớ mãi đứng sau cuộc tình đã lỡ, chỉ là cơn mơ cuốn theo cả một đời thương nhớ, chỉ là nỗi đau thổn thức, chỉ là nhói thêm một chút, chỉ là nước mắt cứ rưng rưng. Âm thanh bấm trên mặt nè, tiếp tục. Tìm về ký ức, cố xóa đi đoạn tình ban sơ, rồi lại trở vơ đứng giữa nơi đại lộ tan vỡ, mai chìm đắm trong lòng trái tim vẫn không ngừng nhớ, đợi chờ em đến hóa ngu ngơ. Ok, tiếp tục mình sẽ qua phần điệp khúc nha. Rồi, tình yêu đã hờ, âm hờ nha, âm hu trước để cho các bạn quen nè, hu trước nào. Hờ hờ ai bắt cái chữ mà hú xa cách nhau thì các bạn chỉ cần hát gió thôi, bởi vì nốt này rất cao. Âm cái hơi nó vẫn bám lên mặt, âm thanh nó vẫn bám trên mặt. Oh.
Ok, các bạn tập nhiều lần đó, nó hình thành một cái thói quen khi chúng ta hát một câu hát nào đó, âm thanh của chúng ta bám được lên trên sang mặt một cách hiệu quả. Bây giờ mình sẽ áp dụng vào bài hát. Từng chữ thật là chậm nha. Tình yêu đã phai mờ như hoa nở không màu, càng yêu kéo nhưng lại càng xa cách nhau. Tiếp tục nào. Đành ôm nỗi đau này chết lặng giữa trời mây, hằn lại sâu trong trái tim hao gầy. Giờ đây chúng ta là hai người dưng khác lạ, buồn biết mấy nhưng lại chẳng thể nói ra. Cuộc đời lắm vô thường, sao cứ mãi vẫn ok. Rồi tiếp tục, sau đây là cái đoạn riff, đoạn coda, đoạn chuyển nha. Thường thường người ta sẽ gọi đoạn này là đoạn C, đoạn phát triển để nó chuyển qua đoạn B. Quay lại. Ok. Chỉ là anh cố chấp. Ok, đoạn này rất là cao các bạn. Để vẫn để âm thanh đó, các bạn đừng ngại chuyển gió giọng hát. Chứ nếu mà các bạn ngại chuyển gió giọng hát thì các bạn sẽ không hát được đâu, bởi vì giọng gió cũng là một giọng rất hay. Đó là một kỹ thuật rất hay nha các bạn. Bây giờ mình sẽ chuyển vô. Mình hơi vẫn bám trên mạc, mặt bằng âm hu. Giữ cái hơi nó bám nha, chỗ này hơi khó, hơi cao đó. Dùng một tí lực đẩy hơi lên cho chắc. Rồi, tiếp tục nha, hát lại câu đó bằng giọng hát vẫn cái cảm giác đó. Chỉ vô. Chỉ là anh cố chấp luôn âm thầm bước về phía đang ngắm tìm em, thế mà cơn mưa đêm xóa hết kỷ niệm, chỉ còn lại xác xơ. Và cứ hát như vậy. Giờ đây chúng ta là hai người dưng khác lạ, muốn biết mấy nhưng lại chẳng thể nói ra. Cuộc đời lắm vô thường, sao cứ mãi vẫn vương. Tự mình ôm lấy tổn thương riêng mình, ok. Đó là cái cách hát rất dễ. Các bạn cần hình thành một thói quen, không phải là chúng ta không biết hát, mà đơn giản chúng ta có một cái thói quen nó chưa tốt. Và bây giờ chúng ta học và chúng ta xem video này, chúng ta tập luyện để chúng ta hình thành một thói quen tốt trong việc ca hát. Mình làm được thì chắc chắn các bạn sẽ làm được. Và đây là cách để các bạn có thể hát được giống như mình. Cảm ơn các bạn, hẹn gặp lại với những video tiếp theo. Xin chào.